tiên tri hứa ban Chúa cứu thế, và rồi họ đã vâng theo sự hướng dẫn của ngôi sao mà Chúa đã dùng để dẫn đường họ đến Bethlehem. Dầu họ có sai lạc ở trong sự tìm kiếm của mình, nhưng tại cung Herod, Chúa đã dùng các thầy tế lễ để giúp họ. Và khi họ biết được cái lời tiên tri ở trong Mi-chê rằng Chúa được sinh ra tại Bethlehem, thì khi đó họ vâng phục, xoay khỏi quan điểm sai lầm của mình để bước đi theo sự hướng dẫn của Chúa. Và khi tìm gặp tôn thờ Chúa ở trên đường về, thì một lần nữa Kinh Thánh cho chúng ta biết thiên sứ đã hiện ra và nói cho họ biết hãy đi đường khác mà trở về xứ mình, với trong câu 12 đó. Và một lần nữa họ đã vâng lời Chúa. Ở trong sự tôn thờ Chúa của các bác sĩ, chúng ta thấy đó là một chuỗi của tinh thần vâng phục để được gặp Chúa, để được tôn thờ Chúa, hầu việc Chúa và được ở trong sự bảo bọc che chở của Ngài. Tôi suy nghĩ, nếu như để bảo vệ hài nhi Giêsu thì Chúa đã bảo Joseph mang Chúa Giêsu và mẹ Ngài lánh sang Ai Cập rồi, phải không? Do đó dẫu vua Herod có tìm đến để giết, hoặc là theo cái cách của ông đã làm khi mà biết mình bị đánh lừa đó, thì ông giết ngay cả để cho chắc ăn từ 2 tuổi đổ xuống. Nhưng mà không được, bởi vì Chúa đã có cái chương trình, đã biết trước, và Chúa đã có cái chương trình để bảo vệ hài nhi Giêsu rồi. Tuy nhiên chúng ta suy nghĩ thử, với cái tính cách của Herod, nếu mà ông muốn tìm giết Chúa thì ông có tha cho các bác sĩ như là một cái nhân chứng về sự giáng sanh của Ngài không? Do tại đây tôi học được một điều, đó là cái tình yêu và sự nhân từ của Chúa dành riêng cho các bác sĩ mà thôi. Và thấy cũng là cái điều để khích lệ mỗi một chúng ta. Chúa quan tâm, Chúa bảo vệ những người có lòng tìm kiếm tôn thờ Chúa. Dẫu Chúa có chương trình và ý muốn tốt lành của Chúa ở trong sự hoạch định, sự cứu rỗi của Ngài, nhưng mà Ngài cũng là Đức Chúa Trời ở gần và đấng quan tâm cho mỗi đời sống cá nhân của chúng ta, khi mà chúng ta có tấm lòng tìm kiếm và tôn thờ Chúa của chúng ta. Thật là phước hạnh khi chúng ta được biết Chúa, được thờ phượng Chúa và được ở trong sự hướng dẫn, bảo bọc, chăm sóc của Ngài. Và điều quan trọng là xin Chúa giúp cho chúng ta để chúng ta có tấm lòng tin cậy và thuần phục ở trong sự dẫn dắt của Chúa. Đó là 5 cái điểm mà chúng ta học được về tinh thần tôn thờ Chúa của các bác sĩ. Thứ nhất là họ không thỏa lòng với những điều mình có. Thứ hai là họ vượt qua hết tất cả những rào cản, những thách thức để hết lòng tìm đến tôn thờ Chúa. Thứ ba là họ đến với Chúa rất là rõ ràng, đó là để tôn thờ Chúa mà thôi. Thứ tư là họ đã khiêm nhu cung kính hạ mình để phục vụ Chúa, để thờ phượng và hầu việc Chúa. Và điều thứ năm là họ hết lòng tin cậy và vâng phục, Chúa. Và điều thứ ba, cái điều thứ ba mà chúng ta sẽ đi nhanh qua ở tại đây, đó là kết quả mà các bác sĩ nhận được. Đó là gì? Chúng ta biết họ là ai, tinh thần tôn thờ Chúa của họ như thế nào. Và điều thứ ba là kết quả của các bác sĩ nhận được là gì? What were result that the wise man held. Thứ nhất, đó là chúng ta có ít nhất 4 điều. Ở trong thời gian hạn chế chúng ta sẽ lướt qua mà thôi. Có nhất 4 điều mà chúng ta thấy ở tại đây. Trong tinh thần tôn thờ Chúa của các bác sĩ thì có thể nói phước hạnh đầu tiên họ nhận được, đó là họ là những dân ngoại đầu tiên được biết đến và chiêm ngưỡng tôn thờ Chúa. Cái phước hạnh đầu tiên đó là họ là những dân ngoại được biết và chiêm ngưỡng tôn thờ Chúa. Thứ hai là họ là những sứ giả tin lành đầu tiên. Thứ ba đó là bằng những lễ vật dâng lên thì họ được góp phần ở trong đời sống thuộc thể của Chúa. Và điều thứ tư đó là trong sự tôn thờ và hầu việc Chúa thì Chúa đã không bỏ mặc họ, nhưng mà Kinh Thánh ghi lại cho chúng ta thấy đó, họ được Chúa bảo bọc, hướng dẫn và bước đi ở trong sự bình an. Và câu gốc mà chúng ta đã có với nhau ở trong bài học buổi sáng hôm nay đó, Thi Thiên thứ 9 câu 10. Thi Thiên 9 câu 10. Nếu chúng ta cùng nhau mở ra và chúng ta cùng đọc chung với nhau câu gốc của chúng ta. Thi Thiên thứ 9 câu 10. Trong chương trình đang có trên màn ảnh, chúng ta cùng nhau đọc chung với nhau. Hỡi Đức Giê-hô-va,
phàm ai biết danh Ngài sẽ để lòng tin cậy nơi Ngài, vì Ngài chẳng từ bỏ kẻ nào tìm kiếm Ngài. Chúng ta cùng đọc lại lần nữa. Hỡi Đức Giê-hô-va, phàm ai biết danh Ngài sẽ để lòng tin cậy nơi Ngài, vì Ngài chẳng từ bỏ kẻ nào tìm kiếm Ngài. Cảm ơn Chúa về điều đó. Và các bác sĩ khi xưa là một cái lời chứng, là một gương mẫu hết sức là sống động cho mỗi một chúng ta. Trải qua mấy mươi phút chúng ta đã cùng học với nhau. Các bác sĩ là tầng lớp thượng lưu, nhưng mà họ không thỏa lòng với những cái địa vị mình có. Họ nhận biết được thực trạng nhu cầu tâm linh của mình, có lòng khao khát tìm kiếm. Họ không bê trễ, họ nắm lấy cơ hội, hết lòng vâng phục theo sự hướng dẫn của Chúa để gặp được Chúa. Nhiều người nói rằng họ tin Chúa rất là mạnh mẽ, nhưng mà có những người bước đi không theo đức tin. Nhưng mà có những người có đức tin mà không bước đi thì cũng không thể gặp Chúa, không thể kinh nghiệm Chúa, phải không? Nhưng mà cảm ơn Chúa bởi các bác sĩ khi xưa, chẳng những họ biết, họ tin, nhưng mà họ cũng hết lòng bước đi, hết lòng vượt qua tất cả những rào cản, để rồi như cái tinh thần mà chúng ta đã vừa học đó, họ có mục đích rõ ràng, họ khiêm nhu hạ mình cung kính trước mặt Chúa, và họ hết lòng tôn thờ Chúa, trước dâng lòng mình lên cho Chúa, và sau dâng những lễ vật lên cho Ngài. Và cảm ơn Chúa bởi vì Chúa là đấng thành tín, Ngài bảo vệ, Ngài chăm sóc họ. Ở trong sự vâng phục Chúa của họ, họ kinh nghiệm được sự giải cứu của Ngài. Họ ước rằng đó cũng sẽ là tinh thần tôn thờ Chúa của chúng ta, và là kinh nghiệm Chúa ở trong mỗi đời sống của chúng ta. Chẳng những trong quá khứ, ở trong mùa Giáng sinh này, nhưng mà trọn cả đời sống của chúng ta khi chúng ta bước đi theo Chúa ở trong sự tinh kính, tôn thờ và phục vụ Ngài cách hết lòng như các bác sĩ năm xưa. Mình xin đền Chúa buổi sáng hôm nay sẽ khích lệ chính mình tôi và mỗi một quý cụ của chị em. Điều nào mà chúng ta đã có được, chúng ta cảm ơn Chúa vì chúng ta tiếp tục. Điều nào Chúa nhắc nhở chúng ta, xin Chúa ban thêm đức tin, giúp sức cho chúng ta để chúng ta có thể kinh nghiệm Chúa qua lời dạy của Ngài. Xin kính cảm ơn lạy Chúa và